Khi còn nhỏ, nhà nuôi một con lợn rừng. Con lợn rừng này rất thông minh. Bởi vì nó thông minh, ông nội tôi mấy lần muốn rớt nó đều không nỡ rớt. Hôm đó Vương Đức gửi đến nhà tôi, là nhà bạn nuôi. Con lợn rừng này ít nhất cũng có 250 tới 300 cân đấy nhỉ. Không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Ông định khi nào rớt nó? Lợn rừng vốn đang cúi đầu ăn. Nó giống như nghe hiểu lời của Vương Đức Phát nói, mạnh mẽ ngẩng đầu nhìn chằm chằm vào Vương Đức Phát. Ông tôi cười lên và nói, Đức Phát nhìn thấy chưa? Nó chê en nói chuyện khó nghe. Dùng ánh mắt sắc lẹm đang nhìn chằm chằm vào cậu đấy. Là con heo rừng này quá thông minh, không phải muốn rớt là được. Ông đừng quên 1 lợn, 2 gấu, 3 hổ. Ông tôi xua tay với Vương Đức Phát. Tôi đã nuôi con lợn này được 3 năm rồi. Nuôi từ nhỏ đến lớn, chưa từng cắn ai. 3 năm trước, ông nội tôi và vài thanh niên trong làng lên núi đi săn. Tìm thấy 3 con lợn rừng, 2 con to và 1 con bé. Một trong 3 con lợn rừng thể hiện sự hung hăng mạnh mẽ, bị ông tôi bắn chết ngay tại chỗ. Sau đó thịt lợn rừng bị mấy thanh niên trong làng chia nhau, còn con lợn rừng đực và con lợn con, ông tôi đã mang nó về nhà. Đêm đó ông tôi đã liên lạc với người bán lợn trong làng. Sáng hôm đến giao dịch, rớt con lợn đực đó. Lúc đó tôi vẫn còn nhỏ, nhìn con lợn rừng trong lồng sắt, lại khóc như con người vậy. Tôi thực sự không nhẫn tâm, thừa dịp ông tôi không chú ý, đã lén lút mở lồng, thả con lợn rừng đực đó ra. Ngay khi tôi chuẩn bị mở lồng của lợn con động tĩnh quá lớn, kinh động tới ông tôi. Tức giận, ông nội mắng tôi là ngôi sao chổi làm mất tiền của ông, treo tôi lên oành tôi sống dở chết dở. Sau này tôi cũng không dám nghĩ đến việc thả lợn con ra nữa. Ông tôi bỏ con lợn con đó vào chuồng heo, trộn với 3 con lợn nhà. Nhưng ngày hôm sau, những con heo nhà đã chết hết rồi, cũng không biết là bị cái gì cắn chết. Chỉ còn lại con lợn rừng kia toàn là máu nằm trong góc tường. Vương Đức Phát nhíu mày không nói gì. Ông tôi hút một điếu thuốc thở ra ngụm khói. Mùa đông năm trước, Thím Anh và Tiểu Tiểu không có nhà. Tôi ở nhà một mình. Tôi uống rượu uống nhiều qua, xây nằm ra đất suýt nữa thì chết cóng. Chính con lợn rừng này đã cứu mạng tôi. Nó nhảy ra khỏi chuồng lợn và cắn vào tay tôi, cắn cho tôi tỉnh. Nếu không có con lợn rừng này, tôi đã chết cóng rồi. Vương Đức Phát nhìn mắt lợn rừng đầu tiên, sau đó lại nhìn ông tôi. Tôi có cảm giác con lợn rừng này không muốn cứu ông, mà muốn ăn thịt ông ấy chứ. Vương Đức vừa nói xong, ông tôi thay đổi sắc mặt. Ông mặt âm thầm quát, nói nhảm. Tôi chưa bao giờ bỏ đói nó. Nó ăn tôi làm gì? Ngoài ra, nhà tôi nuôi con lợn rừng này, nó không ăn thịt. Ông không tin lời tôi. Tôi nói gì cũng vô ích. Tôi khuyên ông vẫn là nên dứt con lợn rừng này đi, có thể bán lấy tiền lại có thịt ăn. Ông tôi hút 2 ngụm thuốc và không nói gì. Đúng, nhà tôi còn có nửa cân thịt lợn, tôi có thể cầm sang cho lợn nhà ông ăn. Ăn thịt lợn ngon làm gì? Lãng phí quá. Vương Đức Phát lắc đầu, thịt đã hỏng rồi. Tôi vẫn chưa muốn vứt đi, tôi sẽ đi lấy nó sang đây. Vương Đức Phát nói xong lời này liền trở về nhà hắn. Hắn nhanh chóng mang đến nửa cân thịt ngũ hoa. Thịt ngũ hoa đó đã hỏng rồi, có mùi hôi thối. Lợn rừng nhìn thấy thịt trong tay Vương Đức Phát, nước dãi trong miệng chảy ra, mắt nhìn chằm chằm vào thịt. Ông tôi bị sốc và nói, đúng là thèm ăn thịt vậy hả? Tại sao mày thèm thịt này? Bình thường chỉ cần ông tôi nói chuyện với lợn rừng sẽ nhìn ông tôi. Nhưng bây giờ, mắt heo rừng chỉ nhìn thẳng vào thịt ngũ hoa, căn bản không nhìn ông tôi. Ông nhìn rõ đây. Vương Đức Phát ném nửa cân thịt ngũ hoa vào chuồng heo. Lợn rừng xông lên, vài giây thì ăn hết nửa cân thịt. Nó căn bản không có nhai mà là nuốt chửng xuống. Lợn rừng ăn thịt trông quá hung dữ, tôi hơi sợ. Vương Đức Phát nói, đấy nhìn thấy rồi phải không? Nó vẫn thích ăn thịt. Ông tôi hút 2 ngụm thuốc, tức giận nói thích ăn thịt cũng không có tiền mua thịt cho nó. Người còn không ăn được thịt đâu. Vương Đức Phát nhíu mày. Vợ ba của chú tôi là bị lợn rừng cắn chết đó. Khi tìm được, người chỉ còn lại 1 cái đầu. Tôi nghe người ta nói, lợn rừng này chỉ cần mọc thịt người thì phải rớt, nếu không nó sẽ còn ăn thịt người đấy. Ông tôi tức giận nói linh tinh gì đấy? Lợn sao có thể ăn thịt người? Tôi thấy cậu là đang thèm thịt lợn của nhà tôi thì đúng. Và ông tôi bắt đầu đuổi người ta bằng chổi. Tôi là muốn tốt cho chú thôi. Tôi khuyên chú vẫn nên rớt con lợn rừng đó sớm đi, hoặc là bán nó, lấy tiền mua mấy con lợn nhà về mà nuôi. Ông tôi đánh Vương Đức Phát ra ngoài, sau đó ngồi xuống bên cạnh chuồng lợn, nói với lợn rừng không vui. Thịt lợn có gì ngon chứ? Khiến mày thành bộ dạng như vậy. Lợn rừng cúi đầu và dùng mũi để thể hiện, giống như vẫn đang tìm thịt để ăn. Ông tôi vừa nói xong, bà tôi đi từ kho ra. Bà vừa làm xong cơm. Bà tôi nói, Đức Phát nói đúng, con lợn rừng này nên bị rớt từ lâu rồi. Ông tôi không nói gì. Ông nhìn chằm chằm vào con lợn rừng trong chuồng lợn, cũng không biết ông đang nghĩ gì. Ông tôi đột nhiên mở cửa chuồng lợn ra.
Thả lợn rừng ra, ông thả con lợn rừng ra làm gì? Tôi thấy hình như nó chưa ăn no. Tôi thả nó lên núi ăn thêm một chút nữa. Ông tôi nói xong câu đó, lại nhìn về phía tôi, Tiểu Tiểu lên núi lấy trứng chim không? Ông ơi, con muốn đi. Ông tôi cười. Cầm ghế đi. Tôi nhặt cái ghế nhỏ trên sàn nhà, đi theo phía sau ông tôi. Thả lợn là một công việc thể chất. Khi lợn rừng ăn, người ngồi trên băng ghế nghỉ ngơi. Tiểu Tiểu, con đừng đi nữa. Trời sắp tối rồi. Trên núi lạnh, tôi lắc đầu. Giữ chặt quần áo của ông tôi, con muốn đi. Tiểu Tiểu muốn đi chơi thì để con bé nó đi. Cản lại làm gì? Ba ở nhà nấu cơm đi. Ông tôi nói xong liền dẫn tôi ra ngoài. Ông tôi cầm roi thừng trong tay. Lợn rừng đi trước chúng tôi. Con lợn rừng này đi rất chậm, đi bộ lắc lư. Đến chân núi, con lợn rừng này đi lên núi. Đi được nửa núi mới dừng lại ăn lá. Ông tôi ngồi trên băng ghế nghỉ ngơi. Tôi trèo lên cây cổ cong bên cạnh để tìm tổ chim. Ông nội tôi đột nhiên gọi tôi. Tiểu Tiểu, ông đi vệ sinh. Con nhìn lợn rừng nhé. Tôi gật đầu, con biết rồi. Ông tôi nói xong liền đi vào rừng. Có vẻ rất gấp. Tôi không tìm thấy tổ chim trên cây. Tôi vừa muốn đi xuống, tôi thấy con lợn rừng đứng dưới gốc cây nhìn tôi. Nó đang chảy nước miếng, trong miệng còn phát ra âm thanh hum hum hum. Đầu của nó thỉnh thoảng còn gật một cái. Bảo tôi đi xuống. Con lợn rừng này rất tốt tính, chưa từng cắn ai. Nhưng không biết tại sao, tôi thấy nó chảy nước miếng, có chút hơi sợ. Nhìn tôi không xuống được, lợn rừng đột nhiên lùi lại vài bước. Khi tôi cảm thấy bối rối, đột nhiên lao về phía cây cổ cong. Bùm, một tiếng, cây bị va đập nát một chút. Tôi suýt ngã khỏi cây. Tôi ôm chặt cây, hét lên ông nội. Tôi đã khóc. Con lợn rừng liếc nhìn tôi, cười với tôi. Tôi lớn tiếng gọi, ông ơi, lợn rừng muốn ăn con. Tôi vừa dứt lời, ông tôi chạy ra khỏi rừng. Một tay đấm vào tai lợn rừng. Lợn rừng kêu lên một tiếng, lùi lại về phía sau vài bước. Ông tôi mắng, cái đồ xúc sinh, thịt của ai ngươi cũng dám ăn nhỉ? Thấy ông tôi nổi giận, lợn rừng lại lùi lại 2 bước, miệng phát ra âm thanh hum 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 hum, giống như đang nói chuyện với ông tôi. Ông tôi trừng mắt nhìn con lợn rừng, cái đồ ham ăn nhà ngươi. Nếu ngươi mà dám có lần sau, tao sẽ bẻ gãy răng mài. Lợn rừng đứng đó nhìn chằm chằm, ông tôi nhìn vài giây, cũng không biết nó đang nghĩ gì. Rồi vài giây sau nó mới cúi đầu xuống, cắn rễ cây trên mặt đất để ăn. Tiểu Tiểu đừng sợ, có thể xuống được rồi. Chân tôi vẫn còn run, nhẹ nhàng trườn xuống cây. Nhưng sau một lúc, tôi đã lùi lại phía sau ông nội. Ông ơi, khi ông không có ở đây. Lợn rừng đập đầu vào cây, vừa nhìn đã sợ. Nó cười với con. Ông nội tôi dùng tay lau nước mắt cho tôi nói, Tiểu Tiểu, con đừng sợ. Lợn rừng chỉ là đang chơi đùa với con thôi. Chuyện này không thể nói cho bà con biết đâu đấy nhá. Tại sao không thể nói cho bà con biết? Lợn rừng suýt nữa đã ăn thịt con rồi. Tôi vừa nói xong, tôi nghe thấy tiếng kêu. Âm thanh này phát ra từ chân núi. Làng chúng tôi chỉ có khi người chết được chôn cất mới có thể thổi kèn. Ông tôi cau mày, nhà ai có người chết vậy? Ông tôi vừa nói xong, lợn rừng chạy đến chỗ ông tôi. Nó nhìn lên ông tôi, phát ra âm thanh trong miệng hum hum hum. Ông tôi nhìn con lợn rừng, trầm mặc một hồi mới nói, thật là tạo nghiệp mà. Được rồi, đi thôi. Lợn nhà tôi muốn ăn. Ông tôi nói đó là lợn rừng đang chơi với tôi. Con bảo tôi đừng nói với ai. Lúc này dưới chân núi chuyển đến tiếng kèn đưa tang người chết để được chôn cất. Lợn rừng đột nhiên đến gần chân ông tôi, phát ra âm thanh hum hum hum. Ông tôi bảo lợn rừng dẫn đường xuống núi. Lợn rừng cúi đầu xuống và đi vào rừng. Thỉnh thoảng nó dừng lại, nhìn lại xem ông tôi có theo kịp không. Đường đi của con lợn rừng này dẫn rất khó đi, rất nhiều dốc và dễ bị ngã. Tôi đang nắm chặt quần áo của ông tôi. Ông ơi, con muốn về nhà. Ông tôi nói lát nữa sẽ về nhà. Lợn rừng tiếp tục dẫn đường. Đi một lát, lợn rừng đột nhiên dừng lại. Tôi thấy 4-5 người đàn ông đang đào mộ, trong đó có Vương Đức Phát. Mấy cái còn lại cũng là người của làng chúng tôi. Ông tôi hỏi, có chuyện gì vậy? Tôn Phúc tự đột tôi, phải nhanh chóng chôn cất. Phong tục của làng chúng tôi, người đột tử bắt buộc phải chôn trước khi trời tối, và không thể có người thân ở đây. Người đột tử sẽ không muốn đi. Ông tôi đứng ngay ra đó vài giây, đưa tôi cái xẻng. Tôi cũng giúp đào. Vương Đức đưa cho ông tôi một cái xẻng sắt. Ông vẫn phải nên đuổi con lợn rừng này đi, không thể để nó thấy người chết được chôn cất. Nó sẽ nhớ và đến đào mộ lên đấy. Không thể. Ngôi mộ này sâu 2-3 mét, trên đó lại phủ đất cao 2-3 mét. Cho dù mệt chết nó cũng không đào được mộ ra đâu. Con lợn rừng này tôi nuôi 3 năm rồi, luôn được tôi để ý.
Không thể xảy ra chuyện gì đâu. Cậu yên tâm đi. Vương Đức Phát nhíu mày. Vậy thì ông phải giám sát nó đấy. Đừng để con lợn rừng này làm chuyện đào mộ đó. Ông tôi liên tục gật đầu, yên tâm đi. Rất nhanh ngôi mộ sâu 2 mét đã được đào xong. Theo phong tục quê hương của chúng tôi, trước khi chôn phải nói chuyện với người chết đột ngột, để người chết yên tâm ra đi. Vài người thanh niên mở quan tài ra. Tôn Phúc nằm trong quan tài. Trên mặt toàn là mếu, trên đầu có một vết rách. Là ngã mà chết. Tôi có chút sợ, vô thức nhìn ông tôi. Mắt ông tôi đang nhìn chằm chằm vào Tôn Phúc. Ông còn nuốt nước miếng. Vương Đức Phát đến bên cạnh quan tài lớn tiếng gọi, Tôn Phúc, cậu đi về theo hướng Tây, đừng quay đầu lại, tổ tiên nhà cậu tiên nhân đang chờ cậu đó. Vương Đức Phát vừa nói xong, một vài thanh niên đã đóng nắp quan tài lại đặt quan tài xuống huyệt mộ. Mấy người cùng nhau xúc đất để chôn lấp. Sau khi ngôi mộ được làm xong, Vương Đức Phát hỏi ông tôi, chú, xuống núi thôi, đến anh xuống trước đi, tôi chưa xuống được, lợn rừng chưa ăn no. Tiểu Tiểu, con cùng chú Phát xuống núi trước đi. Tôi gật đầu, đi theo Vương Đức Phát xuống núi, cho đến khi về đến nhà. Bà nội hỏi tôi, sao con đã về rồi? Ông nội con đâu? Đến ông nội còn đang thả lợn rừng trên núi. Ông nói lợn rừng chưa ăn no. Tôi theo bà vào nhà. Bà hỏi tôi, sao lại khóc vậy? Ông nội đánh con rồi à? Bà tôi hỏi như vậy, tôi càng muốn khóc. Nước mắt không ngừng rơi xuống. Thấy tôi không nói chuyện, bà tôi vội hỏi, rốt cuộc có chuyện gì vậy? Con nói đi. Tôi đã kể hết chuyện ở trên núi cho bà tôi nghe. Bà tôi tức giận dậm chân, em chờ ông con trở về, bà sẽ bắt ông ấy phải bán con lợn rừng đó đi. Con cũng vậy, ta không cho con lên núi, con không nghe cứ nhất định đòi phải đi. Lần này thì tốt rồi, bị dọa sợ thành bộ dạng như này, xem lần sau con còn dám lên núi nữa không. Sau khi bà nói xong, bà quay người đi vào phòng bếp thổi cơm. Đợi đến tối tôi và bà tôi đều ăn xong bữa rồi. Ông tôi lúc này mới về. Phía sau ông còn có con lợn rừng đi theo. Cái bụng lợn rừng kia tròn tròn, sắp chạm đất rồi. Đi bộ lắc lư lắc lư. Bà tôi hỏi, sao giờ mới về? Cơm canh đều nguội hết rồi. Lợn rừng đi vào chuồng của nó. Ông tôi lại khóa cửa chuồng lợn lại. Khi tôi xuống núi, tôi bị ngã, chân tôi giờ đang bị đau, nên về có chút chậm. Bà tôi mang thức ăn dọn lên bàn. Bằng tuổi này rồi, đi đứng cẩn thận chút. Ông tôi nhìn đồ ăn và nói, tôi không đói. Ông tôi nói xong liền vào nhà. Bà tôi cau mày thở dài, Tiểu Tiểu, con dọn thức ăn đó xuống đi. Bà tôi nói xong liền đi vào nhà. Tôi cầm thức ăn thừa trên bàn và đi về phía nhà kho. Bên cạnh nhà kho của nhà tôi là chuồng lợn. Khi tôi đi ngang qua chuồng lợn, con lợn rừng đột nhiên đứng dậy, đứng bắt chân lên trên tường chuồng lợn nhìn tôi, miệng phát ra âm thanh hum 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 hum. Tôi vô thức nhìn về phía con lợn rừng, lông bên miệng nó hơi đỏ, hình như là mếu. Trời hơi tối, tôi cũng không dám chắc. Tôi cầm bát đũa và thức ăn vào kho rồi chạy vào nhà. Ông và bà tôi đang cãi nhau. Thấy tôi vào nhà, ông tôi hạ giọng và nói nhỏ với tôi, Tiểu Tiểu, con heo rừng đó chỉ đùa với con thôi, con đừng sợ, con mau đi ngủ đi. Bà tôi nói, cái gì đùa giỡn? Tôi thấy con lợn rừng đó là muốn ăn thịt Tiểu Tiểu của chúng ta thì có. Ngày mai tôi sẽ đến thị trấn để liên lạc với người mua lợn, bán con lợn rừng này đi. Ông tôi nhìn chằm chằm vào bà tôi, tức giận nói, bà dám? Nếu bà dám bán con lợn rừng này đi, tôi sẽ bán bà đi cùng luôn. Bà tôi tức quá. Một con lợn rừng có gì để nuôi? Nếu nó cắn ai đó, chúng ta sẽ phải mất tiền, dù sao cũng không thể bán được. Tôi nuôi. Bà tôi thở dài, con lợn rừng đó ông nuôi đi, sớm muộn gì cũng xảy ra chuyện. Sáng hôm sau, cha của Tôn Phúc liền đến nhà tôi làm ồn. Ông ấy vừa khóc vừa mắng, Giang Đại Hổ chết tiệt, con lợn rừng nhà anh đã ăn xác con trai tôi rồi. Ông tôi ngây người ra vài giây. Ông đây là đang nói gì vậy? Lợn rừng nhà tôi luôn bị nhốt trong chuồng lợn, không thể nào đi ăn xác con trai ông được. Xuân lão lại đỏ mắt, chính là con lợn rừng nhà ông ăn. Tối hôm qua, những người mang quan tài đi đều xuống núi hết rồi, còn anh thì vẫn thả lợn rừng trên núi. Con lợn rừng này thèm thịt, chắc chắn là nó đã ăn xác con trai tôi rồi. Con lợn rừng nhà tôi làm tôi sợ. Ông tôi nói đó là lợn rừng đang đùa tôi thôi, và bảo tôi đừng kể chuyện đó cho ai biết. Nhưng ngày hôm sau có người đến nhà gây chuyện, nói rằng con lợn rừng nhà tôi đã ăn xác con trai ông ấy. Tôn Lão Lục nói xong lời này, hô dữ dội vài tiếng. Nhà ông ấy chỉ có một đứa con trai là Tôn Phúc, giờ Tôn Phúc đã chết, ông ấy chỉ còn lại một mình. Ông tôi cau mày, Lục ca, anh nói điều này nghĩa là gì? Tối qua tôi đã thả lợn rừng trên núi, nếu nó đi đào mộ, tôi còn có thể trơ mắt nhìn nó đào sao? Đào mộ của người chết là chuyện vô lương tâm. Hai nhà chúng ta lại không có thù hận, sao tôi lại làm thế? Tôn Lão Lục ngây ra vài giây, lúng túng nửa ngày không nói ra lời. Xem náo nhiệt Vương Đức Phát nói, chú Lục, đây chắc chắn là hiểu lầm.
Làng chúng tôi được bao quanh bởi những ngọn núi. Nói không chừng con chú là bị chó sói hoặc cáo ăn đấy. Tôn lão Lục tức giận dậm chân, không phải sói cũng không phải cáo. Dấu răng đó rõ ràng là lợn rừng. Mặc dù tôi già rồi, nhưng tôi vẫn nhận ra dấu răng của lợn rừng. Nhãn cầu của ông tôi đảo qua lại 2 lần. Luca, thi thể của Phúc Tử bị phá hoại. Tôi biết anh đang buồn, nhưng cũng không thể trách oan tôi. Chúng ta ở đây 4 phía được bao quanh bởi núi. Nói không chừng trên núi có lợn rừng. Chính con lợn rừng trên núi đã ăn xác của Phúc Tử rồi. Nước mắt của Tôn lão Lục rơi từ trong khóe mắt xuống. Ông ấy quay sang nhìn con lợn rừng nhà tôi, lại nhìn ông tôi, sau đó quay đầu đi ra ngoài. Ông ấy vừa đi tới cổng, lợn rừng nhà tôi đột nhiên nôn mửa, nôn lên một đống lớn những thứ màu trắng và vàng, mùi hôi thối. Vương Đức Phát xem náo nhiệt nói, chú, con lợn này nhà chú bị sao đấy? Những thứ nôn ra này là gì? Vương Đức Phát vừa nói dứt câu, Tôn lão Lục liền dừng bước. Ông ấy quay đầu nhìn lại, ông nội tôi vội vã vào chuồng heo, dùng đất phủ lên chỗ mà vừa nãy con lợn rừng đó nôn ra. Có thể là gì chứ chỉ là lá cỏ và rễ cây thôi. Ông tôi tuy đã dùng đất để che phủ lên chỗ mà con lợn rừng đó, nhưng mùi hôi thối vẫn còn đó, rất khó ngửi. Tôn lão Lục vừa đi ra khỏi cửa liền quay người lại. Ông ấy nhìn về phía chuồng lợn nhà tôi. Ông ấy nói, mau mở cửa chuồng lợn ra, tôi vào xem. Ông tôi sửng sốt vài giây. Cái này có gì mà xem chứ? Để tôi vào xem. Ông tôi nắm chặt cửa chuồng lợn bằng tay, không cho Tôn lão Lục vào. Luca, tuổi anh đã lớn rồi, tôi sợ lợn rừng cắn anh đừng vào nữa. Ông tôi vừa nói xong, Tôn lão Lục mặt liền biến sắc. Ông cứ để tôi vào xem. Tôi không tin con lợn rừng này còn dám ăn thịt người sống. Tôn lão Lục dùng tay kéo mạnh tay ông tôi xuống mở cửa chuồng lợn, kéo cửa chuồng lợn ra. Ông tôi không cản lại được, đành phải để ông ấy vào chuồng lợn. Tôn lão Lục vừa định đưa tay ra chạm vào thứ mà con lợn rừng vừa nôn ra, liền bị lợn rừng ở phía sau húc ngã, cả người ngã xuống đất. Lợn rừng kêu trong miệng hum, nó lại lao về phía Tôn lão Lục, cắn vào đầu Tôn lão Lục. Ông tôi hét lên, đồ súc sinh, mau bỏ ra. Những lợn rừng vẫn sống chất cắn đầu Tôn lão Lục, lại còn lắc. Đầu ông Tôn bị cắn mấy nhát liền, máu chảy không ngừng, trên mặt ông ấy toàn là máu. Tôn lão Lục cả người trực tiếp không còn kháng cự. Ông nội tôi vội vàng tiến lên dùng chân đạp vào đít lợn rừng, nhưng lợn rừng chính là không buông ra. Súc sinh, nhanh chóng buông ra đi, để ông tôi hét lên. Lợn rừng chính là không bỏ. Vương Đức Phát xem náo nhiệt vội vàng xông vào chuồng heo, trong tay hắn cầm một chiếc rìu. Tôi sẽ chặt đầu con lợn rừng này bằng cái rìu này. Vương Đức Phát vừa nói dứt câu, lợn rừng liền buông đầu ông Tôn ra, nó nhảy ra khỏi chuồng lợn, chạy đi chạy lại trong sân. Vương Đức Phát lấy rìu đuổi theo phía sau. Lợn rừng chạy rất nhanh, nó còn biết tìm chỗ nào đó để trốn. Vương Đức Phát, ông tôi nói, Đức Phát, đừng đuổi theo lợn rừng nữa, mau đến cứu người đi. Lão Lục ngã trên đất, nếu không ngừng chảy. Ông tôi đỡ Tôn lão Lục lên, phát hiện Tôn lão Lục này đã tắc thở rồi. Vương Đức Phát nói, cái này phải làm sao? Ông tôi thở dài, Luca chết rồi, vẫn là chết đột ngột, phải nhanh chóng chôn cất. Đức Phát, mau đi gọi mấy đứa thanh niên trong làng đến đây. Con lợn rừng này đã cắn chết chú Lục rồi, con lợn rừng này bắt buộc phải rớt thôi, nếu không rớt nó sớm muộn gì cũng phải ăn thịt người sống thôi. Đức Phát, cháu yên tâm đi, con lợn rừng này cắn chết người, ta sẽ không tha cho nó. Cậu mau đi gọi người đi. Vương Đức Phát gật đầu, chạy ra ngoài cổng. Ông tôi lại nói với bà tôi, bà già, bà mau đến nhà thợ mộc mua cho lão Tôn một gỗ quan tài, mua thêm 2 mét vải trắng nữa. Bà tôi cau mày, con lợn rừng này bắt buộc phải rớt thôi, đã bảo ông sớm bán con lợn rừng đó đi hoặc đem thịt, ông cứ không nghe. Lần này thì tốt rồi, nó đã cắn chết luôn người ta. Ông nội tôi mặt không kiên nhẫn, bà mau đi mua quan tài đi. Bây giờ bà nói những lời này thì có ích gì? Bà tôi thở dài rồi ra khỏi cổng. Sau khi bà tôi đi, lợn rừng chui ra từ một góc, nhìn chằm chằm vào ông tôi nổi cơn thịnh nộ. Cái đồ xúc sinh nhà ngươi, xem ta sẽ oánh chết mày như nào. Ông tôi vừa nói xong, lợn rừng chạy ra ngoài cổng. Nó chạy rất nhanh, chẳng bao lâu đã không thấy đâu nữa. Ông tôi đuổi theo, nhưng làm sao có thể đuổi theo được? Lợn rừng 4 chân vừa chạy ra khỏi cổng, Vương Đức Phát đã quay lại rồi, còn mang về mấy thanh niên trong làng. Bà tôi cũng mua quan tài và vải trắng về. Rất nhanh, vài thanh niên hợp tác nâng quan tài lên, đi về phía ngọn núi. Cho đến tối, ông tôi mới từ trên núi về. Sau khi ăn xong bữa tối, ông tôi ngồi trên ghế và hút thuốc, liên tiếp hút vài ngụm. Ông nhìn chằm chằm xuống mặt đất, cũng không biết là ông đang nghĩ gì. Tôn lão Lục đã chết rồi, bị lợn rừng nhà chúng tôi cắn chết đấy. Ông ấy chết đột ngột như thế oan ức biết bao. Ông tôi không nói gì, tiếp tục hút thuốc. Ngày mai ông và tôi sẽ lên núi bắt lợn rừng. Bà tôi vừa dứt lời, ông tôi đột nhiên đứng dậy chuẩn bị ra ngoài. Muộn thế này rồi ông còn muốn làm gì? Ông tôi cầm đèn pin và bảo đi tìm lợn rừng.
Ông tôi nói xong liền đi ra ngoài. Bà tôi vội vàng đi theo. Trời tối như vậy, núi lại dốc. Giờ này lên núi ông không muốn sống nữa à? Những ngọn núi xung quanh làng chúng tôi rất cao và dốc. Trên núi còn có rất nhiều cây, rất dễ bị lạc. Ngay cả người trong làng cũng không dám vào núi quá muộn, sợ bị lạc đến không cần bà quan tâm. Tôi không sao. Ông đi bộ rất nhanh, có vẻ rất vội. Bà tôi bất đắc dĩ thở dài. Bà đóng cửa lại, nói với tôi, Tiểu Tiểu, đi ngủ đi. Con hình như nhìn thấy con lợn rừng đó rồi. Bà tôi hỏi tôi, con lợn rừng đó ở đâu? Tôi chỉ tay ra ngoài cửa sổ, hình như đang ở ngoài cổng. Con vừa nhìn chằm chằm vào kính, đột nhiên nhìn thấy bóng của con lợn rừng đó ở ngoài cổng. Lợn rừng nhà tôi muốn ăn thịt tôi. Ông tôi nói đó là lợn rừng đang đùa với tôi, đừng để tôi nói với ai. Nhưng hôm sau con lợn rừng đó đột nhiên cắn chết dân làng, rồi chạy ra bên ngoài. Ông nội tôi nửa đêm lên núi tìm lợn rừng, nhưng tôi rõ ràng thấy nó ở ngoài cổng, nhìn thấy bóng của con lợn rừng đó. Bóng con lợn rừng đó chỉ xuất hiện trong 1 giây. Tôi cũng không biết mình có nhìn nhầm không. Bà tôi nói, con chắc chắn là con không nhìn nhầm đấy chứ. Đúng vậy. Bà tôi cau mày. Bà mở cửa ra ngoài hét một tiếng, lão đầu. Không ai trả lời. Bà tôi lại hét lên một tiếng, lão đầu. Vẫn không ai trả lời. Bà tôi đóng cửa lại nói, Tiểu Tiểu, con nhìn nhầm rồi, đi ngủ đi. Lẽ nào tôi nhìn nhầm rồi không? Tôi nằm trong nhà ngủ, nhưng lật đi lật lại cũng không ngủ được. Lương cảm thấy trong lòng có chút bất an. Cứ như vậy đến nửa đêm, một tiếng hét chói tai phá vỡ sự im lặng, là từ ngoài sân truyền đến. Đi đến phòng khách, tôi phát hiện cửa chính bị mở ra. Chờ tôi ra sân, phát hiện lợn rừng nhà tôi đứng trong sân, cúi đầu xuống không biết ăn cái gì trên mặt đất. Tôi nhìn kỹ hơn, trên mặt đất là một người. Đó là bà tôi. Bụng của bà đã bị nó ăn rỗng rồi. Khóe miệng của lợn rừng mếu luôn chảy từ đó ra. Tôi sợ đến nỗi ngã xuống đất. Lợn rừng lập tức nhìn về phía tôi. Trong mắt lợn rừng tràn đầy sự phấn khích khi nó thấy tôi, chuẩn bị lao tới chỗ tôi. Cứu mạng. Tôi sợ đến mức gần như không thể phát ra âm thanh. Ngay lúc này, ông tôi xông từ ngoài cổng vào, đá vào bụng lợn rừng. Đồ xúc sinh nhà ngươi. Lợn rừng bị ông tôi đạp mạnh một phát, nhưng cũng chỉ là thân hình không vững, cúi đầu lao vào cắn đầu gối của ông tôi. Ông tôi đau đớn hét lên, đồ xúc sinh nhà ngươi. Teo nuôi mày lớn như vậy, đây là cách mày trả ơn Teo sao? Thấy ông tôi không còn sức để chống cự, lợn rừng lại hướng mắt về phía tôi. Xem ra con lợn rừng này thật sự muốn ăn thịt tôi. Tôi quay đầu lại và chạy vào trong nhà. Sao có thể chạy nhanh bằng con lợn 4 chân chứ? Ngay khi con lợn rừng sắp lao vào tôi, ông nội ôm chặt nó từ phía sau. Đừng làm hại người nữa. Nhưng lợn rừng không có ý dừng lại. Trong vòng tay của ông tôi không ngừng giãy giụa và kêu gào. Rất nhanh đã thoát ra khỏi sự áp chế của ông tôi, càng nhanh chóng chạy về hướng của tôi. Ông tôi vội vàng hét lên, Tiểu Tiểu, chạy đi. Lúc này tôi mới hoàn hồn lại, vắt tay vắt chân lên chạy. Nhưng tốc độ của lợn rừng cực nhanh, rất nhanh đã chạy đến sau lưng tôi. Tôi thậm chí có thể ngửi thấy rõ ràng mùi tanh trong miệng nó, nghĩ việc bị cắn đau đớn sẽ đến. Tôi đột nhiên nghe thấy một tiếng kêu phát ra từ sau lưng. Đó là tiếng kêu thất thanh của lợn rừng. Tôi hoảng sợ quay đầu lại, răng nanh sắc nhọn của lợn rừng xuyên qua đầu ông nội. Trên đầu ông nội toàn là méo, mà trong tay ông nội cầm một con dao cũng đã âm xuyên qua người của lợn rừng. Cả hai đều nằm trên vũng méo. Con lợn rừng kinh hoàng mở to mắt. Tôi nhìn thấy từ đôi mắt của con lợn rừng, nhìn thấy một chút cảm xúc không thuộc về động vật, ngạc nhiên và buồn bã, nhưng nhanh chóng hoàn toàn ngã xuống đất không nhúc nhích nữa. Tôi chạy lên ôm ông nội, nước mắt không ngừng chảy ra. Ông ơi, trên mặt ông trông có chút bất lực và không nỡ. Yếu đuối kéo tay tôi, Tiểu Tiểu, xin lỗi, ông nội không thể bảo vệ con được nữa rồi. Ông cũng có lỗi bảo của con. Tôi đã khóc rất nhiều, ôm chặt ông nội. Ông ơi. Con lập tức đi tìm chú Phát, bảo chú ấy lấy xe chở ông đến bệnh viện. Ông nhất định sẽ không sao đâu. Ông nội lắc đầu, Tiểu Tiểu, không sao đâu. Đã đến lúc nói cho con biết sự thật rồi. Con có còn nhớ 3 năm trước không? Con lợn rừng được con thả ra ấy, nó thật ra là vua đứng đầu của lợn rừng trên núi. Truyền thuyết kể rằng lợn rừng trên núi già đi, ngày đêm được hấp thụ linh khí của mặt trời và mặt trăng. Chỉ cần ăn thịt con người, nó sẽ có thể trở thành người đó. Năm đó tuyết lớn phong núi, vua lợn rừng cùng vợ con đi kiếm thức ăn trên núi, nhưng lại gặp phải một nhóm người đi săn. Vợ của nó chết, bị ông già đó bắn chết ngay tại chỗ. Nó và con trai bị bắt và đưa về làng. Nó vốn tưởng là sẽ chết, nhưng một cô bé đã thả nó đi. Sau đó nó rất muốn báo thù, cứu con trai mình ra khỏi đây. Sau khi ngồi trông trứng ở nhà cô gái đó một thời gian,
phát hiện cô gái không chỉ không có cha mẹ và bị lão súc sinh đó đối xử như một con vật. Lão súc sinh định bán cô bé cho một lão chưa vợ để đổi lấy tia, nhưng mà bị bà của cô gái không đồng ý, còn bị lão súc sinh kia đánh một trận. Vào một ngày tuyết rơi dày đặc, con lợn rừng kia lợi dụng lão súc sinh kia say rượu, nuốt đi linh hồn của gã khi ngã xuống tuyết, biến thành hình dáng của lão đầu kia, ở lại nhà cô bé, trở thành ông nội của cô bé. Nó thề nguyện nhất định sẽ bảo vệ sự bình an của cô bé và con trai. Nhưng khi con trai của nó đã lớn hơn, nó lại bắt đầu muốn ăn thịt người. Cứ tưởng để nó ăn chút thịt người chớt là được rồi. Nhưng đâu ngờ, ông nội ho ra một ngụm mếu lớn, âm thanh càng lúc càng yếu, cuối cùng thì lại ăn thịt bà của con, còn hại con biến thành mục tiêu của nó. Tôi tròn mắt và mặt đầy kinh ngạc. Ông nội sao có thể? Tiểu Tiểu đều là lỗi của ông. Là ông có lỗi với con. Xin lỗi. Tôi ôm xác ông nội trong đau buồn. Chả trách sau trận tuyết lớn của 3 năm trước, ông nội như đổi thành người khác vậy. Không mắng tôi đền tiền hay nói tôi là sao chổi nữa, khắc chết con trai quý giá của mình, cũng không oánh tôi và bà tôi nữa, còn thường xuyên đi ra ngoài làng mang đồ ăn ngon về cho tôi, làm cho tôi cảm thấy tình yêu mà tôi chưa từng có. Thì ra là như vậy. Tôi ôm chặt ông nội, nước mắt làm mờ tầm nhìn của tôi.